Xin chào mừng các bạn đã trở lại với kênh DUONGTHAI CHANNEL. Hôm nay qua video này thì Thái sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách sửa chữa quần Âu các bạn nhé. Chúng ta sẽ sửa chữa một cái chi tiết của quần Âu. Đó là hôm nay thì cái chi tiết cụ thể đó là mình sẽ chỉnh đùi ra các bạn nhé. Đây. Trước tiên thì ta tháo cái phần đũng ra các bạn nhé. Tháo phần đũng ra các bạn này. Đấy. Ta tách hết rồi các bạn nhé. Khi ta sửa thì đũng gọn lại hay ra thì ta phải ra hết các bạn nhé. Ta phải tháo rời toàn bộ ra. Tháo rời toàn bộ đường đũng ra các bạn nhé. Thường thì khi ra cái đũng thì bao giờ cái phần đùi nó dùng ra khoảng tầm độ 1,5 phân các bạn nhé, để khi tránh trường hợp là chặt đùi thì ta có thể ra được các bạn. Các bạn tiến hành nà qua đấy các bạn, nà qua cho nó thẳng các bạn nha. Các bạn nà qua tí nữa các bạn nhặt chỉ nó dễ. Rồi các bạn tiến hành nhặt cái đường chỉ các bạn nha. Cái đường chỉ may các bạn xuống cái chỗ gác gấu khoảng 6-7 phân. Nên cẩn thận mọi người. Các bạn nhặt cho đến cái đúng đường bạn nhé. Ta tháo hẳn ra. Rồi các bạn có thể dùng kim gảy các bạn gảy như vậy nhé. Đấy. Vẫn tách rời đường đũng nữa các bạn nhé. Đấy. Phần bên kia ta làm tương tự. Vào ra thì các bạn vào ra thì nó tương tự nhau các bạn nhé. Cũng phải tháo toàn bộ đoạn này ra, còn ta nhặt chỉ sạch sẽ các bạn. Các bạn nhặt hết đường chỉ thừa các bạn nhé. Đây là đường đũng các bạn, đường đũng thân trước này. Như thế là ta tiến hành may các bạn nha. Trước khi ra thì ta may gá vào các bạn nha. May để ta ướm xem nó có trùng nhau các bạn nhé.
bạn may đính vào đấy đã. Hai bên các bạn nhé. Sau khi đính xong thì ta sẽ chập lại kiểm tra cái đường đũng xem nó có trùng nhau các bạn nhé. Xem là thừa hay là thiếu, nếu trùng nhau rồi thì ta sẽ tiến hành may. Ok, nó căng đều các bạn nhé, không bị trùng. Không bị trùng thì ta tiến hành may hai bên đùi. Các bạn may được may khoảng 7 ni được bạn nhé. Cái này mình đang nghiện xa đùi nào bị chật thì ta dùng khoảng 7 ni. 7 ni đường may. Trong đường bắt sổ khoảng 2 ni các bạn nhé. Đến 3 ni được các bạn. Rồi các bạn chạy qua xuống cái đường may cũ khoảng 6 đến 7 phân của bạn. Các bạn không cần lại mũi. Bên may tiếp theo ta may tương tự các bạn nha. Các bạn chụp càng đều các bạn may nào. Đấy, các bạn chập vào cái đường may cũ khoảng 6-7 phần đấy. Bạn lại mũi nó sẽ bị nhăn được may các bạn. Sau khi may xong ta mạ qua các bạn nhé. Thì ta nào qua đấy. Đường này thì càng đều rồi. Rồi tiến hành là qua. Các bạn là cái đường vừa may. Các bạn tiến hành là rẽ các bạn nhé, là rẽ ra, là rẽ cái đường vừa may đến đũng luôn. Thì đùi nó rộng ra được khoảng tầm 1,5 phân các bạn nhé. Thường thì những cái quần không ni thì người ta hay gác đũng các bạn nhé. Còn quần 1 ni thì chỉnh sửa thế này thì thường là không chỉnh được, thì không còn đường may. Quần không ni thường người ta mọc côn, nhưng người ta đo sát nên tránh trường hợp rộng chật thì người ta sẽ gác một cái đường
muốn điều chỉnh. Để các bạn xem cái đường đũng các bạn nhé. Để mình nào qua đường đũng một tí nữa. Rồi bây giờ các bạn may lại đường đũng là xong các bạn nhé. Đây. Tiến hành may đường đũng 2-3 lần vào các bạn nhé. Sau đó các bạn may lại cái che cái đường đũng này vào. Xong các bạn nhé, ta tiến hành lá qua các bạn. Sau khi may xong thì ta tiến hành lá qua ủi qua quần lại một lần nữa các bạn nhé. Thường khi đùi ra thì cái vòng đùi nó sẽ rộng ra và ta sẽ tiến hành lấy lại đi các bạn nhé. Lấy lại đi trên cái phần khu đùi nó sẽ bị rộng ra và ta sẽ để làm ni mới. Rồi hai bên sẽ tương tự nhau các bạn nhé. Video của mình đến đây là tạm dừng các bạn nha. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn các bạn vào các video tiếp theo.